Xin chào toàn thể anh em trong nghề nhôm kính. Và ngày hôm nay thì xin chào mừng tất cả quý vị khách hàng đã quay trở lại với các series video giới thiệu về các cái dòng máy sản xuất cửa nhôm, cửa nhựa của công ty cổ phần thương mại xuất nhập khẩu Kinh-Mác. Và ngày hôm nay thì tôi đang có mặt tại xưởng của anh Nam tại Hà Đông, Hà Nội. Và sau đây thì hôm nay tôi sẽ làm một video so sánh về cái chất lượng các cái dòng máy cắt hai đầu như là máy phay đầu đố chế, cho so sánh với máy nhập dành cho tất cả anh em đang phân vân không biết nên đầu tư dòng máy cắt nhôm hai đầu 05 hay là nên đầu tư máy chế. Và đây là con máy chế hai đầu lưỡi cắt 305. Trên đây là tổng quan của máy. Máy này thì về cơ bản thì sẽ là hai con cắt bàn đặt trên khung bệ, được hàn bằng sắt hộp. Dây trục của nó thì sẽ là dây phi 20, dây rất là bé. Và gia công thì cực kỳ thô sơ, được bắt vít lên thành máy. Đấy, cho tất cả quý vị khách hàng. Đây là thực tế tại xưởng của khách. Và khách đang có ý định là thanh lý máy để lên đời máy nhập. Hệ thống thước chỉ ly kích thước thì sẽ là thước bằng tương lá. Loại thước 5m được gia công thì thước này thì sau này nó sẽ bị han và rất dễ hỏng. Đối với con lưỡi cắt 305 này thì đường kính lưỡi bé và lưỡi mỏng thì sẽ không cắt được các hệ nhôm cải tiến dày điển hình như là Sifa, hay là chúng ta muốn làm nhôm thành vách dựng thì chắc chắn là sẽ không thể cắt được. Đấy. Ngoài ra là hệ thống điện thì cực kỳ đơn giản, gia công thì sẽ không được như là các cái dòng máy nhập. Phần phía sau đầu máy thì đây sẽ là những cái ốc cữ hãm chỉnh góc. Đấy. Và nó gia công thì rất là đơn giản, bằng những cái ốc cữ hãm chỉnh góc này thì nó được hàn trên một cái thanh sắt. Và đối với dòng này thì hay cực kỳ sai số. Đấy, và một quả motor của máy cắt thì cực kỳ yếu. Hệ thống hơi thì lọc khí thì là loại cốc lọc khí giá rẻ và rất là nhỏ. Đấy, và chúng ta nên cân nhắc. Chúng ta nên cân nhắc là nên đầu tư, có thể là đầu tư cái dòng máy cắt nhôm 05. Và anh Nam ở Hà Đông là đang có ý định là thanh lý máy chế và chuyển đổi sang máy nhập để thứ nhất là ổn định. Và mặt đây là sẽ là mặt cắt thành phẩm. Đây là dàn máy là anh đã lấy được 6 tháng. Và vía thì hơi nhiều. Mặt cắt thì hay bị lẹm, không được phẳng như các cái dòng máy cắt nhôm hai đầu nhập khẩu lưỡi lớn, thì cắt thì nó sẽ được ngọt hơn, mịn hơn. Đấy. Và đối với dòng máy này thì anh em làm nhôm Việt Pháp thì có thể đầu tư, hoặc là anh em mới vào nghề ít vốn. Trên đây là tổng quan về máy. Máy thì yếu và đường kính lưỡi nhỏ. Gia công thì nó sẽ không được sắc sảo, và cái bệ đỡ máy này của nó thì nó rất là mỏng. Đấy. Máy nhập thì nó sẽ là, đối với dòng máy nhập thì nó sẽ là bệ dày 7 phân. Bệ gang đúc phay CNC thì nó sẽ chuẩn hơn. Đấy, phần dây này thì sẽ có những cái chỗ là chưa bắt vít, chưa có bắt vít. Đấy. Và dây bệt mà như thế này thì sau này khi chúng ta di chuyển là nó hay bị là cong đường dây ra ngoài nếu như mà cái sai số của nó nhiều. Ngoài ra là cái hệ thống vòng bi này thì trượt thì nó sẽ hay bị kênh kẹp do những cái mạt nhôm dính trên đường dây. Đấy, và chúng ta nó sẽ bị lọt vào bên trong vòng bi. Đấy, và đối với bây giờ là dòng máy hai đầu chế, có những dòng thì nó sẽ lên đến khoảng giá thành khoảng hơn 30 triệu. Ở trên đây là máy phay đầu đố chế giá rẻ. Và tôi đang ở tại
Chất lượng phay thì motor thì êm khỏe, nhưng mà đối với dòng này thì kêu cực kỳ là to. Hệ thống máy móc thì cơ bản thô sơ. Đây là hệ thống bên trong tủ điện. So với các cái dòng máy nhập thì đối với dòng máy này thì được thiếu khá nhiều phụ kiện. Chỉ có được một cục khởi động từ và hệ thống van điện từ thì thô sơ đơn giản, không có cục hút. Đây là hệ thống bơm dầu. Đây là đầu đo áp. Phay thì khá ổn. Tất cả sơn thân bệ máy thì kể cả khung gầm và bệ thì sẽ đều được sơn tĩnh điện 2 lớp. Thương hiệu máy là thương hiệu máy Fentech, là dòng máy cửa nhôm bán chạy và có thương hiệu số 1 Việt Nam. Đối với dòng máy cắt nhôm 2 đầu 05 này thì sẽ có rất nhiều các cái đặc điểm cải tiến ưu việt. Như anh em đang thấy ở phía bên trên màn hình thì sẽ là bảng điều khiển, thì sẽ là bảng điều khiển rời trượt trực tiếp ở trên thân máy, dễ dàng vận hành và thuận tiện trong sử dụng. Đối với dòng máy này thì nó sẽ có 2 chế độ, đó là chế độ đôi song song hoặc chế độ đơn từng đầu máy. Ngoài ra thì sẽ có 2 góc cắt là góc 45 và góc 90 độ như anh em đang thấy ở phía bên trên màn hình. Phần đầu máy số 1 thì sẽ là đầu máy cố định, và đầu máy số 2 thì sẽ là đầu máy trượt tự do trên thân. Dây trượt của đầu máy số 2 thì sẽ là dây đặc phi 32, đặt liền thân toàn khối không kê như những cái dòng máy thế hệ cũ. Thành ra là nó sẽ rất là ổn định trong suốt quá trình chúng ta vận hành và sử dụng. Ngoài ra thì hệ thống thước chỉ ly kích thước thì sẽ là thước lá bằng inox, được bọc nhôm để bảo vệ ở phần hai bên thành, đảm bảo độ bằng phẳng tối đa cho anh em lấy kích thước thì nó sẽ rất là chuẩn. Ngoài ra thì nó sẽ bảo vệ thước là không bị chảy xước. Phần 05 này thì nó sẽ là dòng 05 bệ liền thân, không phải là dòng 05 ba chân giá rẻ như các cái đơn vị hay cung cấp. Thì khi cắt thì nó sẽ rất ổn định, không có hiện tượng rung nắc cũng như là kêu to. Ngoài ra thêm một cái đặc điểm cải tiến tiếp theo, đó là như anh em đang thấy ở phía bên trên màn hình thì nó sẽ là giá đỡ nhôm. Đấy, và những cái con lăn này thì nó sẽ là con lăn đặc này. Đấy, nó sẽ khác với những cái dòng sản phẩm thông thường thì nó sẽ là con lăn rỗng và nó rất hay bị móp méo. Đấy, nhựa là nhựa đặc. Ngoài ra cái phần giá đỡ nhôm này sẽ đảm bảo cho tất cả chúng ta là độ chắc chắn. Cái phần cây nhôm mà sau đoạn thành phẩm này thì khi lưỡi thu về là nó sẽ là không bị bể đầu phôi nhôm. Đó. Và thêm một đặc điểm nữa là anh em đang thấy trên màn hình thì thay vì chúng ta sử dụng cái tay siết này thì chúng ta sử dụng công tắc chốt hãm hơi. Khi mà đã lấy được kích thước thì chúng ta hãm đầu máy số 2 thì nó sẽ nhanh hơn, chuẩn hơn và chính xác hơn. Đấy. Và ngoài ra ấy, thì cái hệ thống tủ điện như anh em đang thấy sẽ có đầy đủ là cái hệ thống là van khởi từ của Tianchi của Nhật. Đấy, cái hệ thống van này nó sẽ rất là quan trọng, và nó là hệ thống van đóng mở khí. Nó sẽ rất là chuẩn mỗi khi chúng ta thao tác vận hành máy trên bảng điều khiển. Ngoài ra thì cái hệ thống điện thì sẽ là 100% là linh phụ kiện của Chin chính hãng, và nó sẽ có đầy đủ là áp này, tụ chống đỏ pha và khởi động từ. Đấy, và dây điện thì sẽ là dây lõi đồng cam kết 100%, đi là đi dây bọc để đảm bảo an toàn cho người vận hành. Nó sẽ tránh được cái hiện tượng đó là bị rò điện. Đấy, người vận hành thì nó sẽ là rất an toàn. Và cái tụ chống đỏ pha phần trắng sáng này thì như anh em biết là máy thì sẽ là máy điện 3 pha. Thì khi mà chúng ta đấu lệch pha thì tránh được hiện tượng là quay ngược lưỡi và nó sẽ không cho máy hoạt động. Thì chỉ có trường hợp chúng ta đấu đúng pha thì nó quay đúng chiều cắt thì nó mới cho máy hoạt động, và nó sẽ rất là an toàn cho lưỡi. Ngoài ra thì ở trên đầu máy này như anh em đang thấy là nó sẽ tích hợp máng trượt DC. Những cái DC mỏng nhỏ ngắn nó sẽ khi mà cắt nó sẽ tự động nó trượt thẳng xuống phía dưới, và đảm bảo an toàn cho lưỡi cắt không bị vấp, không bị gây móp méo hỏng me lưỡi. Và ngoài ra anh em đang thấy là cái dòng 05 này ấy, thì là cái khe lưỡi này của nó sẽ rất là nhỏ.
Đấy, đối với những cái dòng 05 giá rẻ thì là nó sẽ chỉ có cái mặt bích là phần trên này thôi. Đấy, nó chỉ đến phần trên này thôi. Và khe lưỡi của nó sẽ rất là to. Đối với cái dòng hàng Fentech này của chúng tôi thì là sau này anh em cắt thì cái độ sai số của nó sẽ rất là thấp. Và chúng ta có thể đầu tư cả 05 cả máy ép góc để làm nhôm sinh pha. Và đây là nhôm sinh pha hãng này. Một chút nữa là tôi sẽ trả lời cho tất cả anh em về cái câu hỏi đó là máy cắt nhôm hay đầu 05 thì có cắt được nhôm sinh pha hay không, và có sử dụng được để máy để ép góc máy hay không. Đấy. Và trên đây là những cái ốc cứ hãm nhôm này. Và chúng ta sẽ chỉnh góc ở ngay cái mặt trước của máy luôn. Chúng ta tăng hoặc nới hoặc là tăng cái độ siết của ốc để chúng ta chỉnh góc, và nó sẽ rất là dễ dàng và thuận tiện. Và mặt bích của nó thì nó sẽ rất là sáng. Loại thép bản phay CNC rất là chuẩn, đều được nhiệt luyện. Vì thế là nó rất ổn định. Và đây là hệ thống piston đẩy lưỡi, nó sẽ bao gồm 2 piston. Một piston khí là có nhiệm vụ đẩy lưỡi ra và thu lưỡi về. Và hỗ trợ thêm thì sẽ có piston dầu thủy lực. Đấy, và chúng ta sẽ chỉnh bằng van chiết áp đây thì nó sẽ đảm bảo cho cái hành trình lưỡi đi ra đi về là nó sẽ là đều hơn, không bị giật lắc, không bị biêng. Đấy, và cái mặt cắt của chúng ta sẽ được đảm bảo chuẩn hơn. Và tốc độ lưỡi chúng ta đều có thể chỉnh được qua cái van chiết áp này. Đấy, hai cái van đằng trước và đằng sau này. Đó, và hệ thống phun dầu thì sẽ là phun dầu làm mát tự động. Anh em có thể là cân đối và liên hệ với tôi theo số điện thoại ở phía bên dưới màn hình để được hỗ trợ và tư vấn trực tiếp. Xin chân thành cảm ơn anh em. Đây sẽ là video cũng như là tư liệu của thực tế để cho anh em đang phân vân mua đầu tư máy nhập hay máy chế thì có thể cân đối. Anh em nhớ ấn like và đăng ký kênh để nhận được nhiều video về máy tiếp theo. Xin cảm ơn.